Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 124, sau khi La Phong cùng đồng đội tập trung nghiên cứu đối thủ, ngày mà anh ấy chính thức gặp Nặc Lam Sơn cuối cùng cũng tới. Rất nhanh, hai phi thuyền với tốc độ như tia chớp lao về phía trước. Chỉ trong tích tắc, khi thanh âm cảnh báo vang lên từ trong phi thuyền, ngay lập tức hệ thống pháo laser phòng vệ đã lập tức được thiết lập. Đứng trước khoảnh khắc nguy hiểm, hai bên vẫn không có bên nào chậm lại. Trong phi thuyền, pháo laser cũng đã ngưng tụ lại. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, nó đã liền bắn thẳng về phía phi thuyền đối diện. Trong tình huống hai bên đồng thời phát động công kích về phía phi thuyền, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, hai chiếc phi thuyền nổ tung, thân ảnh tất cả mọi người đã liền phóng ra bên ngoài. Nhìn thấy đối thủ bằng xương bằng tỉ chớp mắt, sát ý trong mắt mọi người đều hiện lên. Lúc này, sau khi đứng đối diện với đối thủ của mình, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra vô cùng quyết liệt. Và rốt cuộc, sau một hồi võ mồm, cả hai bên cũng chính thức lao vào cuộc chiến. Nhất thời, một cuộc chiến khốc liệt giữa hai bên rốt cuộc cũng bắt đầu. Rất nhanh, từng vụ nổ cũng dần bạo phát, lấy tốc độ kinh khủng khiếp, hai bên lao vào nhau giao chiến mãnh liệt vô cùng, lĩnh vực cũng không ngừng phóng ra mạnh mẽ, áp chế đối thủ. Trong thời khắc ngắn ngủi đó, không gian giữa không trung đã trở thành chiến trường cho hai bên giao chiến. Làm theo như kế hoạch, mọi người đồng thời vây công hai tên của Nặc Lam Sơn. Thế nhưng, hai tên kia rất mạnh. Bọn chúng không ngừng lao về phía La Phong cùng đồng đội công kích mãnh liệt, buộc 5 người La Phong phải co cụm phòng ngự. Cuộc chiến cứ thế diễn ra, trong tay bọn họ, kiếm khí như tia chớp lao về phía đối thủ, khiến người xem không khỏi hoa mắt chóng mặt. Sau một hồi chiến đấu, La Phong đột nhiên nói mọi người làm theo kế hoạch khi trước. Rất nhanh, hai bên đã liền tách ra. Giữa không trung, La Phong đối đầu với Bách Tạp La, còn 4 người còn lại, họ cùng Đức Ôn chiến đấu vô cùng quyết liệt. Có thể nói, cuộc chiến lúc này đã đến hồi căng thẳng nhất. Sau một hồi, La Phong đã dụ được Bách Tạp La đến một nơi không người. Tại đây, hai bên giao chiến vô cùng quyết liệt. Chỉ trong tích tắc, hai người đã va chạm với nhau hàng trăm lần. Đối diện với đối thủ mạnh hơn, La Phong rất nhanh đã yếu thế. Bởi vậy, cái tên Bách Tạp La kia đã ngay lập tức lao về phía La Phong và công kích. Rốt cuộc, sau một hồi, La Phong cũng không chịu được nữa. Bởi thế, anh ấy đã bị tên kia đánh bay xuống mặt đất, sinh mệnh gần như chấm dứt. Còn ở bên phía đồng đội, sau một hồi vây công, 4 người lôi thần thi triển sức mạnh bộc phát mạnh mẽ nhất thời đã đánh cho Đức Ôn trọng thương. Giờ đây, bọn họ đã ép đối thủ đến đường cùng, chỉ chút nữa thôi, bọn họ đã lấy mạng được tên này. Thế nhưng, Đức Ôn vẫn chảy cuối phòng ngự. Tuy nhiên, trong lúc đó, tình hình của La Phong thì lại không ổn. Ngay khi anh ấy ngã xuống, Bách Tạp La cười lớn bước đến. Theo thanh âm của hắn, công việc mà sư phụ hắn giao cho lần này quá đơn giản, hắn lấy mạng La Phong dễ như một con kiến. Dứt lời, hắn ta liền cầm bách đao trong tay cắm thẳng vào người La Phong, nháy mắt đã cướp đi sinh mệnh của anh ấy, mọi thứ chìm vào bóng tối. Thế nhưng thật bất ngờ, trong không gian vắng vẻ kia lại xuất hiện một thanh âm gầm thét. Sau đó, chớp mắt Bách Tạp La, một thân ảnh kim giác cự thú khổng lồ vàng rực cũng liền hiện ra, năng lượng kinh khủng đến khiến Bách Tạp La có chút khó thở. Chứng kiến cảnh tượng này, Bách Tạp La cũng phải giật mình. Hắn biết kim giác cự thú mạnh như thế nào, hơn nữa nó còn ở cấp vũ trụ. Giờ đây, cảnh giới hai bên đã chính thức ngang nhau, bởi vậy cuộc chiến đã trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, cũng không ai biết được La Phong chiến đấu như thế nào, chỉ biết rằng cuộc chiến đó mới là cuộc chiến khốc liệt nhất, bởi vì kim giác cự thú ở cấp vũ trụ là vô cùng mạnh mẽ, sức chịu đựng cùng công kích của nó là không tưởng. Còn bên phía Đức Ôn, hắn ta bị 4 người kia vây công cũng không cầm cự được lâu nữa. Thế nhưng cũng không rõ diễn biến chi tiết của cuộc chiến này ra sao, chỉ biết rằng sau trận chiến đó, Đức Ôn đã bị 4 người lôi thần đánh bại, kết cục hắn ta bỏ mạng. Còn La Phong cùng Bách Tạp La, dưới bản thể kim giác cự thú, anh ấy đã đánh cho đối thủ phải tâm phục khẩu phục. Đúng vào khoảnh khắc tưởng chừng như La Phong sẽ lấy mạng đối thủ, thì đột nhiên anh ấy dừng lại. Sau đó, La Phong lại bất ngờ nói rằng mình sẽ tha cho Bách Tạp La một mạng. Chứng kiến hành động của La Phong, ngay cả Bách Tạp La cũng phải kinh hãi, hắn ta sững người đi. Còn La Phong nhìn đối thủ, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Ta rất coi trọng ngươi, thuần phục ta hoặc là bỏ mạng. Một khi ngươi cự tuyệt, ngươi sẽ tử vong. Ngươi bỏ mạng, tất cả chẳng còn gì nữa, giấc mộng cường giả mà ngươi theo đuổi cũng không còn nữa." Nghe vậy, Bách Tạp La chợt nhớ lại những ký ức khi xưa của mình trước khi rời đi. Bên trong thánh điện, từng thanh âm giàn nuôi in sâu vào tâm trí hắn. Giờ khắc ấy, đứng đối diện La Phong, Bách Tạp La đột nhiên quỳ một chân, thanh âm vang lên nói: "Đao phong tộc Bách Tạp La bái kiến đại nhân." Đến đây thì hết tập 125 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.